Bạn có biết ngộ tính Phật Pháp của Tần Mục rốt cuộc đáng sợ đến mức nào không? Vì sao Thiền tử Phất Tâm lại chủ động xuất thủ với hắn? Khi biết Tần Mục cũng đang ở Đại Lôi Âm Tông, Thái tử Diên Khang đang lên núi cầu kiến Lão Như Lai, sẽ phản ứng ra sao? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu nhé! Ở cuối tập trước, ngay khi nghe Tần Mục chỉ điểm cho Minh Tâm Lão Hòa Thượng kính minh không tiếc lời khen ngợi, ông cho rằng thiếu niên này rất có tư chất tu thành Như Lai. Ngay sau đó, Mã Gia dẫn Tần Mục đến trước Chư Thiên Tháp với khí thế vô cùng hoành tráng. Chư Thiên Tháp là nơi Đại Lôi Âm Tông chuyên dùng để tu luyện Như Lai Đại Thừa Kinh, tổng cộng có 20 tầng, mỗi tầng tương ứng với một tầng cảnh giới. Lúc bấy giờ, Thiền tử Phất Tâm đinh ninh rằng, một kẻ ma tính thâm căn cố đế như Tần Mục tuyệt đối không thể tham ngộ được bộ kinh thư vốn đòi hỏi Phật tính thuần khiết này. Thế nhưng hắn đâu ngờ, Tần Mục vừa bước vào tầng thứ nhất của Diêm Ma La Vương Viện, chỉ nghe lão tăng giảng kinh đôi ba câu đã toàn thân tỏa ra Phật quang, ngộ ngay tầng thứ nhất. Càng tiến lên, Tần Mục càng đột phá như trẻ tre, chỉ trong thời gian ngắn ngủi, hắn đã dễ dàng vượt qua tầng thứ tư. Phải biết rằng, Phất Tâm là thiên tài trăm năm có một của Đại Lôi Âm Tông, được phong làm thiền tử để bồi dưỡng thành Như Lai thế hệ tiếp theo. Vậy mà năm xưa khi mới vào tháp, hắn cũng chỉ tu đến tầng thứ tư mà thôi. Trong khi đó, Tần Mục khi đặt chân đến tầng thứ 5 của Ma Lợi Chi Thiên Viện, hắn vậy mà lại tiếp tục đột phá, phô diễn tư chất sánh ngang với Mã Vương Thần năm xưa. Thiên phú kinh thế này khiến Phất Tâm bắt đầu lo được lo mất, sợ vị trí Như Lai tương lai sẽ bị Tần Mục cướp mất. Phải đến tầng thứ 6 của Quỷ Tử Mẫu Thiên Viện, Tần Mục mới dừng lại. Dù vậy, việc một mạch đột phá 5 tầng chư thiên đã là bậc kỳ tài chuẩn tư chất Như Lai. Những ngày sau đó, Tần Mục đã nghe hết toàn bộ 20 tầng của Như Lai Đại Thừa Kinh. Dù không định tu luyện công pháp Thiền Tông, hắn vẫn chất lọc tinh túy của bộ kinh pháp này để hoàn thiện con đường tu hành của riêng mình. Sau nhiều ngày suy nghĩ, rốt cuộc Phất Tâm cũng chủ động đến gặp Tần Mục và ngỏ ý muốn chiêm ngưỡng võ học tối cao của Thiên Ma giáo là Đại Dục Thiên Ma Kinh. Tần Mục chẳng hề giấu giếm, lập tức thi triển ngay trước mặt hắn. Thế nhưng Phất Tâm mang nặng định kiến, chỉ dùng nhãn quang phiến diện của Thiền Tông để phá xét. Hắn khăng khăng khẳng định đây là tà pháp dạy người ta hướng ác. Những chấp kiến này khiến Tần Mục cạn lời đành thu công pháp lại. Cũng trong lúc này, tình hình ở bên phía Tư Bà cũng có tiến triển. Có thể nói, Lão Như Lai hoàn toàn đủ khả năng tiêu diệt Lệ Thiên Hành. Chỉ trong vài ngày, ông đã tiêu hao được một phần nguyên thần của đại ma đầu này, khiến tu vi của hắn sụt giảm nghiêm trọng, thực lực tổn hại thảm hại. Tư Bà cũng nhờ vậy mà dần giành lại quyền kiểm soát thân thể. Số lần bà thức tỉnh ngày một nhiều, khoảng cách đến việc hoàn toàn thoát khỏi sự khống chế chỉ còn trong gang tấc. Theo đà này, chỉ cần Lão Như Lai tiếp tục dùng Phật pháp cảm hóa, việc tận diệt tên đại ma đầu hoàn toàn nằm trong tầm tay. Thế nhưng, ngay khi vạn sự đã chuẩn bị sẵn sàng, chỉ còn thiếu bước quyết định cuối cùng thì thế cục lại bất ngờ đảo chiều. Diên Khang Thái tử đột ngột đến bái phỏng và Lão Như Lai đã sớm nhìn thấu ý đồ của hắn. Vị thái tử này là kẻ có dạ tâm rất lớn, gã ta muốn mượn tay Phật môn để trừ khử Diên Phong đế, từ đó thuận thế đoạt ngôi xưng đế. Mà Lão Như Lai cũng có mưu đồ riêng, ông luôn muốn lật đổ biến pháp Diên Khang, khôi phục lại trật tự cổ xưa để làm nguôi cơn thịnh nộ của chư thần, cứu vớt chúng sinh. Nay Diên Khang Thái tử chủ động cầu viện, ông ta liền thuận nước đẩy thuyền phò tá kẻ này lên ngôi, ép hắn bãi bỏ biến pháp, phục dịch cổ chế. Qua đó, Phật môn có thể thừa cơ kiểm soát Diên Khang, ra sức mở rộng thế lực và tầm ảnh hưởng. Vậy là, để nắm bắt cơ duyên trời cho này, Lão Như Lai dứt khoát rời đi, sau việc cảm hóa Lệ Thiên Hành cho các tăng nhân khác, còn bản thân thì đích thân đi tiếp kiến Diên Khang Thái tử. Đúng lúc đó, có tăng nhân mật báo với Phất Tâm việc Thái tử Diên Khang lên núi cầu kiến Lão Như Lai. Phất Tâm tỏ ra bình thản, từ biệt nhóm Tần Mục, rồi một mặt sai người đón Thái tử vào Đại Hùng Bảo Điện, một mặt đích thân đến Thiên Phật Tháp thông báo cho Lão Như Lai. Nhận tin, Lão Như Lai lập tức lệnh cho chư tăng trong tháp đồng loạt tụng chân ngôn để trấn áp Lệ Thiên Hành, còn bản thân thì đi tiếp đón Thái tử. Chuỗi động thái bí mật này đều không qua được nhãn lực của người mù. Nghe tên mù kể lại, Mã Gia sắc mặt đại biến. Ông khẳng định Lão Như Lai đã quá chủ quan, nếu chỉ dựa vào tăng nhân và nhục thân của các đời Như Lai thì không thể nào trấn giữ nổi Lệ Thiên Hành. Chính vì thế, sau khi nghe xong, ông liền lập tức kêu hạt tử cùng đến trợ trận. Quả nhiên, Lão Như Lai vừa đi không xa, Lệ Thiên Hành liền chớp thời cơ làm loạn, hắn lập tức thi triển mị hoặc thuật, dùng giọng nói đầy ma lực để khơi dậy tâm ma của các cao tăng. Nhất thời, các tăng nhân tâm thần đại loạn, đạo tâm sụp đổ, pháp thuật cảm hóa bị gián đoạn, nhân cơ hội đó Lệ Thiên Hành thừa cơ thoát khỏi xiềng xích rồi tẩu thoát. Mặc dù ngay khi nhận được tin, đám người Mã Gia đã tức tốc lao lên Kim Đỉnh, nhưng tốc độ của Lệ Thiên Hành lại quá nhanh. Trước tình huống khẩn cấp, Mã Gia và tên mù vội vã đuổi theo, bỏ lại Tần Mục và Long Kỳ Lân ở lại Đại Lôi Âm Tông. Lúc này đây chỉ còn lại Tần Mục với gương mặt ngơ ngác, chân tay luống cuống, hắn đứng được ra trước Kim Đỉnh, trong lòng hoang mang tột độ. Thân là giáo chủ Thiên Ma giáo, nay không còn người lớn chống lưng, dù sao cũng chỉ là một cậu thiếu niên nên hắn cũng sợ sẽ bị Lão Như Lai tiện tay sát hại. Có thể nói, tất cả những điều này đều nằm trong tính toán của Lão Như Lai, đến cả Mã Gia còn nhìn ra những tăng nhân kia không thể trấn giữ được Lệ Thiên Hành, thì một kẻ có tu vi và nhãn quang vượt xa như ông ta lẽ nào lại không biết, ông ta cố tình thả Lệ Thiên Hành đi. Mục đích rất đơn giản, mượn tay Lệ Thiên Hành để cầm chân Mã Gia và người mù, không để hai vị đại cao thủ này phá hỏng mưu đồ của ông ta và Thái tử.
Dù sao thì tên mù và Mã Gia cũng là trưởng bối của Tần Mục, nếu hai người họ rảnh tay, Tần Mục chắc chắn sẽ nhờ họ đi cứu Diên Phong Đế. Việc thả Lệ Thiên Hành sẽ khiến hai vị trưởng bối rơi vào thế phân thân vô thuật. Tiếp đó, ngay trước mặt Diên Khang Thái tử, ông ta lệnh cho các tăng nhân thả Tần Mục xuống núi. Diên Khang Thái tử muốn Lão Như Lai trừ khử Tần Mục để trừ hậu họa, nhưng Lão Như Lai là kẻ sâu sắc, biết rõ sau lưng Tần Mục có chỗ dựa vô cùng đáng sợ. Nếu Tần Mục mất mạng tại đây, Phật môn chắc chắn sẽ gánh chịu cơn lôi đình từ Tàn Lão Thôn và Thiên Ma giáo. Vì vậy, ông ta từ chối đề nghị của Thái tử, trực tiếp thả Tần Mục rời khỏi Đại Lôi Âm tự. Nghe vậy, Phất Tâm Hòa thượng lập tức xin lệnh đích thân tiễn Tần Mục. Trên đường đi, Phất Tâm lại mượn xem Đại Dục Thiên Ma Kinh, nhưng hắn lại xuyên tạc môn Tạo Hóa Thiên Ma Công, vốn để cố bản bồi nguyên, thành tà thuật lột da luyện thể; hiểu sai môn Tạo Hóa Tiên Thiên Công, vốn để bão nguyên thủ nhất, thành cấm pháp sát hại trẻ sơ sinh; và coi môn Tạo Hóa Địa Nguyên Công, vốn để tráng đại nguyên thần, thành ma công hút hồn luyện lửa. Mặc cho Tần Mục kiên nhẫn giải thích nguồn gốc chính đạo, Phất Tâm vẫn khư khư định kiến, chỉ trích ma công gây họa cho thế gian. Khi qua sơn môn, Phất Tâm cố tình để lộ thân phận Thiên Ma giáo chủ của Tần Mục cho tùy tùng của Thái tử biết. Sau đó, hắn lấy cớ chưa đọc hết kinh thư để tiễn thêm một đoạn, rồi gọi dị thú Tứ Bất Tượng làm phương tiện. Khi đến chân núi, một trận chiến chớp nhoáng đột ngột bùng nổ. Lúc này, Tần Mục sau đầu Phật quang phổ chiếu, thi triển chính là Như Lai Đại Thừa Kinh. Ngược lại, Phất Tâm quanh thân ma khí ngập trời, vận chuyển lại là Tạo Hóa Địa Nguyên Công. Kết cục, chiến lực của Tần Mục hoàn toàn áp đảo, đánh Phất Tâm trọng thương phải cầu xin tha mạng. Nhận thấy ma tính của Phất Tâm quá nặng, Tần Mục cố ý giữ lại mạng cho hắn để sau này làm loạn Đại Lôi Âm tông. Thế nhưng ngay lúc đó, một luồng phi kiếm xé tỏa không trung lao đến, Tần Mục và Tứ Bất Tượng không kịp cản, thanh kiếm đã đâm xuyên qua lông mày Phất Tâm, đóng đinh hắn vào bia giới tuyến. Người ra tay chính là tùy tùng của Thái tử Diên Khang bám theo phía sau. Từ xa, thấy có kẻ quanh thân ma khí ngập trời, bọn họ tưởng đó là Thiên Ma giáo chủ nên đã ra tay tranh công. Chứng kiến cảnh này, Tần Mục dở khóc dở cười, liền nhảy lên lưng Long Kỳ Lân rời đi. Đến khi đám tùy tùng lại gần nhìn rõ mặt thi thể thì mới kinh hoàng bạt vía, bọn họ vậy mà lại hạ sát nhầm thiền tử Phất Tâm. Hạ sát Phật tử tội nghiệt rất nặng, Thái tử sẽ xử tử tất cả bọn họ. Nghĩ tới đây, cả đám quyết định hỏa hóa xóa sạch dấu vết, đẩy hết trách nhiệm lên đầu Tần Mục. Dù sao thì tai tiếng trên đầu Thiên Ma giáo chủ cũng rất nhiều rồi, thêm một việc nữa cũng chả là gì. Thế nhưng, kế hoạch hoàn hảo ấy lại bị phát giác bởi một nhân chứng không ai ngờ tới, đó là Tứ Bất Tượng, linh thú hộ pháp canh giữ cửa thiền môn. Biết bí mật đã bại lộ, nhóm sát thủ lập tức ra tay diệt khẩu, hàng vạn phi kiếm dập trời đổ xuống như mưa bão hỏng lấy mạng linh thú. Trong làn danh sinh tử, Tứ Bất Tượng dùng mình hiển lộ chân thân khổng lồ đầy uy dũng, nhờ lớp da đồng da sắt tu luyện trăm năm dưới chân Phật đài, nó không hề nao núng trước mưa kiếm. Với sức mạnh vô song của một dị chủng, Tứ Bất Tượng dùng cặp sừng thần thông húc bay và hạ gục liên tiếp những kẻ thù ác, dẹp tan cuộc vây quét tàn bạo, rồi tức tốc phi thân trở về Đại Lôi Âm tự cầu cứu. Khi bình minh ló dạng, các vị cao tăng nương theo sự dẫn đường của linh thú đầy thương tích để tìm đến hiện trường. Khi thấy vết kiếm trên di thể, vị Phật tử đoàn mệnh thực chất là binh khí của tùy tùng Thái tử, chứ chẳng hề liên quan đến ma giáo. Tất cả đều vô cùng chấn động. Đứng trước sự thật phũ phàng này, các lão tăng của Đại Lôi Âm tự lại rơi vào một thế tiến thoái lưỡng nan. Hiện tại, Như Lai và Thái tử đang cùng mưu tính một đại kế vạn đời nhằm thay đổi triều đại, lật ngược những cải cách của Diên Phong Đế. Nếu sự thật về việc người của Thái tử ra tay với Phật tử bị truyền ra ngoài, liên minh chính trị này sẽ lập tức tan vỡ, đại kế vĩ đại sẽ đổ sông đổ bể. Vì tương lai của tông môn, những người xuất gia vốn dĩ từ bi này lại đưa ra quyết định eo kín sự thật với Như Lai, đồng thời vu oan giáo họa toàn bộ sự việc cho Thiên Ma giáo chủ. Để bảo vệ giới luật, không nói dối cho các đồng đạo, một vị cao tăng đã tự nguyện đứng ra nhận lãnh trách nhiệm tuyên bố lời nói dối này, chấp nhận hoàn tục và rời bỏ cửa Phật ngay sau đó. Đến đây thì cũng hết tập 88 Mộc Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.